Delay adulthood nó có thể khác chữ delay maturity. Maturity là một cái tiến trình tự nhiên. Chúng ta sống, chúng ta quan sát, chúng ta gặp những trở ngại cũng như gặp những cái thuận lợi, chúng ta rút ra bài học và chúng ta bắt đầu adapt, thích nghi, điều chỉnh, adjust vân vân cho những cái nhận thức, cảm xúc và hành vi của chúng ta nó dần dần nó tương hợp với cái thế giới xung quanh, hoặc là ít ra nó đem lại cho chúng ta một cái sự thoải mái nào đó, một sự an lạc về tinh thần nào đó. Còn delay adulthood, những cái như em kể nó toàn là những chức năng của xã hội. Chức năng xã hội, đúng không? Tức là chậm đi làm, chậm lập gia đình, chậm có con cái, tất cả những cái đó toàn là chức năng xã hội. Đâu nói gì về con người đâu. Vậy là một sự phản kháng, và điều đó không có nghĩa là xấu. Delay adulthood nó hoàn như vậy, nó khác hoàn toàn cái delay maturation. Và như vậy chúng ta thấy có những adult. Bây giờ chúng ta sẽ chơi chữ một chút. Rõ ràng adulthood đây không có đồng nghĩa với sự trưởng thành. Và cái đó nó quá hiển nhiên rồi, phải không ạ? Có những người chúng ta có thể có vợ, có con, thậm chí có cháu nữa, nhưng mà họ có trưởng thành không? Đó là câu hỏi. Và em sẽ ghi cái phần này lại để cho ba mấy em nghe. Có trưởng thành không? Xin chào mọi người, quay trở lại với Education mùa thứ tư. Đến với trường quay hôm nay, chúng ta hân hạnh được gặp và trò chuyện với tiến sĩ Lê Nguyên Phương, thầy tốt nghiệp thạc sĩ tâm lý giáo dục và học đường tại Đại học bang California, Long Beach, và tiến sĩ lãnh đạo giáo dục chuyên về tâm lý giáo dục tại Đại học Nam California. Thầy có hơn 18 năm kinh nghiệm làm nhà tâm lý học đường tại Hoa Kỳ, và đồng thời cũng là giảng viên trong các chương trình cao học tâm lý và tham vấn học đường tại Đại học bang California, Đại học Long Beach và Đại học Chapman. Đồng thời, thầy cũng là tác giả của bộ sách được bình chọn giải sách hay Dạy con trong hoang mang, và là đồng tác giả của chương trình đào tạo thạc sĩ tâm lý học đường tại Đại học Sư phạm Hà Nội, tham vấn học đường tại Đại học Giáo dục Đại học Quốc gia Hà Nội. Thưa thầy, thì đầu tiên là em xin thay mặt ekip thực hiện chương trình Education cũng như là các thính giả của chương trình, rất là cảm ơn thầy đã dành thời gian đến đây ngày hôm nay để chia sẻ với chúng em. Rất là cảm ơn thầy. Vâng, thật sự thì tôi cũng thành thật cảm ơn Hùng và cũng như quý khán giả của chương trình Education đã cho tôi một cái cơ hội lên đây để mà trình bày những cái suy nghĩ của tôi về cái đề tài rất là thú vị như Hùng đã chia sẻ. Dạ, thì chắc là không mất thời gian nhiều hơn, thì chắc là em muốn bước thẳng vào cái câu hỏi đầu tiên đó thầy. Thì em muốn hỏi thầy là mình có quan trọng không thầy? Chữ là mình nghe cực kỳ đơn giản, nhưng mà chúng ta có thể dùng triết học nói chuyện chơi một chút. Thì đầu tiên mình là cái gì và là cái gì đã? Là một cái tiến trình trở thành, becoming, hay là tiến trình đang là hiện tại, to be, đúng không? Yeah. Be hay là becoming. Rồi, và mình chắc chắn nó nói tới một cái trạng thái của chúng ta là tất cả là con người. Thì mình ở đây mang tính chất cá nhân hay là phổ quát? Nếu mang tính chất phổ quát thì chúng ta đang nói về một cái đề tài cực kỳ khó khăn, nền tảng suốt cả lịch sử triết học, đó là bản chất của con người, human nature. Thì Tây phương chúng ta sẽ có Aristotle, có Darwin, có Freud, các ông tổ của, thí dụ Aristotle thì chúng ta biết là nền tảng của triết học Tây phương rồi, cho đến Freud chúng ta biết đó là ông tổ của phân tâm học, Darwin ông tổ của thuyết tiến hóa, vân vân. Mỗi người đều có một góc nhìn, chưa kể ba ông khác trong cái gọi là triết học chính trị. Chúng ta có Thomas Hobbes, chúng ta có John Locke, và chúng ta có Rousseau, Jean-Jacques Rousseau. Rồi bên Á Châu thì khi nói về bản chất của con người không thể nào không nhắc tới cũng ba ông là Mạnh Tử, Tuân Tử và Hàng Phi Tử. Có lẽ là nên để giới thiệu với quý khán giả, chúng ta lướt qua cái đó thật nhanh. Tại vì khi nói muốn trở thành mình đó, là mình đó, thì mình phải biết bản chất của con người qua những cái định nghĩa lâu nay trên thế giới là như thế nào, để chúng ta hiểu chúng ta muốn trở thành cái gì hay là quay trở lại thành cái gì. Trước tiên thì tìm hiểu cái khái niệm gọi là human nature, để bản chất của con người là gì đó. Thì nếu chúng ta dựa trên cái sườn của Aristotle, là một cái triết gia Hy Lạp mà đệ tử của Plato đó, và Socrates đó, thì chúng ta sẽ thấy rằng đó
là cái định nghĩa về human nature, bản chất của con người nó cũng khá phức tạp ở cái chỗ. Nếu đầu tiên á, nó sẽ xem như là những cái gì khác với những con người tạo thành. Tức là tôi sinh ra tôi đã có những cái bản chất tự nhiên đó. Và những cái tôi học, tôi rèn luyện, tôi thêm vào, tôi tập nhiễm, tức là acquire cái habituation, tập nhiễm Tôi và tiếp nhận, đúng tiếp không? nhận và học tập trở thành một cái tập quán từ những người khác. Thì cái đó tiếng Hy Lạp techni đó thì nó khác cái physis là cái mà bản chất của chúng ta sinh ra hẳn. Thì đó là định nghĩa đầu tiên, cái cách nhìn đầu tiên của chữ human nature là bản chất của con người. Cách thứ hai á, thì cũng từ Aristotle đó, là cho rằng con người khi sinh ra đã có một cái bản vẽ, với cái tự nhiên nó sẽ hình thành nên con người như vậy. Và cái điều này nó dẫn tới, và cái đó nó gọi là explanatory aspect, tức là cái khía cạnh gọi là giải thích về cái con người nó như thế nào. Thì sinh ra với một bản vẽ, và trong suốt cái tiến trình hình thành cái bản vẽ đó, nó dần dần nó được hiện thực hóa. Blueprint nó được hiện thực hóa, nó trở thành con người, bản chất của con người. Từ đó nó đã dẫn tới một cái định nghĩa thứ ba về bản chất của con người đó, mà người ta hay gọi là cứu cánh luận. Nghe cái chữ này nó khiếp đảm thật. Nó có nghĩa rằng cho rằng mục đích, hay là cho rằng cái sự hiện hữu, sự tồn tại của tất cả chúng ta đây đó là để hoàn thành một cái mục đích nào trong tương lai. Thì cái đó gọi là cứu cánh luận, tiếng Anh là teleological. Thì trong cứu cánh luận của từ Aristotle thì con người sinh ra chưa phải là con người bản chất, mà bản chất đó sẽ được hoàn thiện chỉ khi nào tới cuối cùng. Tới cuối cùng mới trở thành phát triển, trưởng thành đầy đủ trọn vẹn, thì khi đó mới gọi là hoàn tất cái gọi là bản chất của con người. Nó phức tạp như vậy. Thành gì như vậy chúng ta sẽ thấy rằng là có hai cái. Từ đó chúng ta thấy cái định nghĩa về bản chất con người nó có hai khía cạnh. Khía cạnh nguyên thủy đầu tiên là con người sinh ra vốn đã tốt lành, vốn đã đầy đủ cái gọi là bản chất của con người rồi. Nhân chi sơ tính bổn thiện, đúng không? Cái đó lại là khác, tức là chúng ta sẽ nói tiếp. Ở đây chưa chắc là thiện hay ác, nhưng mà ít nhất là nó đã xong rồi. Nhưng trong tiến trình xã hội hóa, qua giáo dục, qua tập quán, phong tục, văn hóa gì đó, chúng ta trở thành một cái khác. Mình bị tập nhiễm. Và như vậy cái tiến trình để trở thành người, hay là mình á, dùng chữ là mình ở đây để các bạn hiểu là quay trở lại cái bản chất đầu tiên. Cho nên chẳng hạn, thí dụ như là cái khái niệm mà chữa lành đứa trẻ bên trong á, nó là một khía cạnh về tâm lý học. Nhưng mà nếu chúng ta hiểu cái khía cạnh triết lý này, chúng ta sẽ thấy rằng đó, như vậy cái chữa lành đứa trẻ bên trong nó nằm trong cái phạm trù là con người bản chất là tốt rồi, nhưng mà bị hư hỏng, bị tha hóa bởi, hay là đánh mất chính mình, nói cho nó nhẹ nhàng hơn, không còn là mình nữa, cho nên nó sẽ cần phải quay lại. Chỉ cần chữa lành thì đứa trẻ bên trong nó tự nhiên nó tốt, nó bản chất nó là tốt rồi. Thì đó là cái là cho cái blueprint theo kiểu Aristotle, tức là cho con người. Một bên á thì là con người phải là con người tụ thành, tức là chúng ta sinh ra chưa đầy đủ, phải qua tiến trình học tập giáo dục vân vân. Và có thể cái tiến trình học tập giáo dục đó lại là tiến trình buông bỏ hết tất cả những cái không phải là mình để trở thành là mình. Nhưng mà cái là mình đó nó là cái tụ thành trong tương lai. Thì nhìn từ cái góc độ của tâm lý học, chúng ta sẽ có những người như là Carl Rogers hay là Albert Maslow, Abraham Maslow trong cái trường phái tâm lý học nhân bản. Thì như vậy con người phải là con người tụ thành, becoming. Như vậy là be hay là becoming. Và trong giữa, ở cái giữa hai cái đó là cái tiến trình xã hội. Như vậy tiến trình là mình cần phải xác định cái đó để là mình thành một cái gì đó trong tương lai đầy đủ, chẳng hạn thành Phật chẳng hạn. Nhưng mà ngay trong khái niệm Phật giáo, thành Phật có nghĩa là trở thành một ông Phật bằng cách thêm vào, hay bản chất của mỗi người đã là Phật rồi thì nó có nghĩa là buông bỏ để trở thành. Em thấy rất là thú vị, và em nghĩ là
Đúng là cái chủ đề này nó rất là lớn thầy hả? Nói thì nghe đơn giản phải không? Yeah, rất là lớn, và em nghĩ chắc là mình sẽ phải mất nhiều ngày liền để nói về chủ đề này. Nhưng mà trong cái khuôn khổ 90 phút của mình á, thì em sẽ cố gắng kéo nó về và hỏi thầy ở thứ nhất là cái nhóm đối tượng là những người trẻ khoảng 18-22, đặc biệt là 18. Cái giai đoạn mà ở Việt Nam gọi là bước vào một thế giới rộng lớn hơn á, bắt đầu phải nhiều thứ phải tự lập hơn, độc lập hơn, cái mà vốn lẽ ra là nó nên được diễn ra sớm hơn. Và thứ hai nữa là thứ nhất là cá nhân, thứ hai là vô một nhóm tuổi cụ thể, và thứ ba là ở Việt Nam. Thì em nghĩ là để mình khoanh vòng ba cái khu vực này, để cho cái trao đổi tụi em có thể học được từ thầy nhiều hơn. Thì em muốn hỏi thầy là bây giờ mình bàn về cái chuyện là becoming. Có nghĩa là em muốn hỏi với thầy là vậy cái becoming đó có nghĩa là giống như con người có phải là có một cái bản sắc mà chúng ta phải dần hoàn thiện không thầy? Và cái chuyện mà trong cái hành trình đó mình lựa chọn làm cái gì, không làm cái gì, nó đúng với cái điều mình mong muốn hay không đúng với điều mình mong muốn, nó phải chính là cái hành trình mà mình gọi là ví von, đó là trưởng thành không thầy? Chắc chắn cái sự trưởng thành là một trong những cái chức năng hoặc là nhiệm vụ của cái sự hiện hữu của chúng ta trong cái cuộc sống này. Tôi có một cái mô hình, thầy có một cái mô hình mà thầy hay gọi là đầu tiên chúng ta phải thỏa mãn các nhu cầu hay là nhiệm vụ sinh tồn của chúng ta đã, survival, sinh tồn của chúng ta đã. Không có sinh tồn thì không nói tới cái việc làm cái gì khác, đúng không? Tại vì chết nó có giống Maslow không thầy? Có thể xem đó là hai cái tầng đầu tiên của Maslow. Rồi xong đó là trưởng thành. Cái chức năng hay nhiệm vụ thứ hai của mỗi sinh thể của chúng ta là trưởng thành. Trưởng thành đây thì cũng đừng nghĩ là một cái dù bao chung hết tất cả, gọi là một con người trưởng thành. Mà chúng ta sẽ nhìn thấy là con người có từng cái khía cạnh. Có người rất là trưởng thành trong tư tưởng, trong suy nghĩ, nhưng mà họ hoàn toàn thiếu cái sự trưởng thành trong cảm xúc, mà mình hay nói là không có kiềm chế, không có quản lý. Hay đối với thầy thì thầy thích cái khái niệm gọi là hóa giải những cảm xúc bất ưng, hoặc là và điều hòa những cái cảm xúc khác nhau, hay là quản lý với là vân vân, nó tính chất đè bẹp, trấn áp là mình không thích. Cái đó nó phản tự nhiên đúng không? Cái chuyện phản tự nhiên hay không tự nhiên lại là một chuyện khác nữa. Cái thứ ba thì cái chức năng và nhiệm vụ thứ ba của mỗi sinh thể của chúng ta đó là siêu việt. Thầy nghĩ tới về siêu việt. Siêu việt đây chúng ta có thể so sánh với cái tầng gọi là self-actualization. Là lớn hơn chính mình đúng không thầy? Lớn hơn chính mình, siêu việt ra cái thân phận của con người như một cá thể riêng trong xã hội, và siêu việt lên chính những quy định sinh học của con người. Tại sao nói quy định sinh học siêu việt cả những quy định sinh học của con người? Chúng ta thấy có những người vì cái lý tưởng phục vụ nhân loại, nhân sinh, mà họ đã cam chịu đói, rét và thậm chí bị chịu những cái nhục hình tra tấn. Chúng ta nói tới Martin Luther King Jr., nhà đấu tranh dân quyền tại Hoa Kỳ, cho người da đen tại Hoa Kỳ. Chúng ta nói tới Nelson Mandela, thì vị tổng thống Nam Phi và nhà đấu tranh nhân quyền cho Nam Phi. Thì chúng ta thấy những con người đó họ không chỉ trưởng thành, mà họ vượt lên trên cái gọi là nhu cầu tồn tại. Họ chấp nhận cả cái chết và những cái thiếu thốn về cái tầng 1 và tầng 2 của Maslow đã đề ra. Thì cái đó là sự siêu việt, ta nói lên cái sự siêu việt về bản thể. Như vậy con người nó có một cái hành trình ở đó, tức là đầu tiên là thỏa mãn cái sự tồn tại, sinh tồn của mình, rồi đến cái vấn đề trưởng thành. Quay trở lại trưởng thành một chút, chúng ta đừng nghĩ trưởng thành là một cái khi nãy thầy nói không phải là một cái dù chung, mà trưởng thành nó bao gồm cái chúng ta có thể trưởng thành về mặt này mà chưa chắc là trưởng thành về mặt kia. Cho nên chúng ta không ngạc nhiên thấy có một người lớn tuổi phân tích vấn đề rất là trưởng thành về vấn đề xã hội này nọ, nhưng mà tới khi chạm một cái câu gì thì nổi giận đùng đùng và phản ứng như một đứa trẻ con, thì chúng ta hay nói người đó chưa trưởng thành. Thì ý thầy
đơn giản hóa thì nói cái khía cạnh trưởng thành là như vậy. Cái chữ trưởng thành nó có phải, thật ra nếu mình dịch mình hiểu từ Hán Việt, nó là một cái becoming không thầy? Đúng không? Thành là becoming bigger, better. Cái tiến Hay là trình như commit? em thấy đó, nó là Yeah. becoming. Nó là từ sinh tồn, nhìn từ đặc quynh thôi. Chúng ta chỉ có 2 nhiệm vụ là sinh sản và sinh tồn. Sinh tồn trước rồi đến sinh sản. Để sinh sản là để di truyền nòi giống. Cái này là hoàn toàn thuyết tiến hóa của đặc quynh. Yeah. Chúng ta đến trưởng thành, chúng ta có những cái chương trình chúng ta học tập phát triển, ngay cả đi thiền tập vân vân, điều hòa cảm xúc, tham dự những khóa chữa lành trong một cái, tất cả là nhiệm vụ để trở thành. Thất cười, chúng ta ở vào cái giai đoạn mà khi chúng ta nói tới chữa lành, chúng ta cười một cách chế giễu, rồi chúng ta sẽ nói về chuyện đó sau. Và nó có liên quan tới cái tiến trình gọi là làm mình của mình, đúng không? Và cái cuối cùng thì là cái để siêu việt, thì cái đó becoming có thể là cái đó, tại vì đó là cái đích mà gần như tất cả những cái cá nhân thầy thôi, không dám nói là từ cái góc nhìn của người khác. Thầy thấy rằng Phật giáo, Thiên Chúa giáo, những tôn giáo lớn trên thế giới, những triết gia của trường phái gọi là tâm lý nhân bản, humanistic psychology, kể cả trường phái tâm lý học siêu bản thể transpersonal psychology, đều nghĩ tới cái việc là tụ thành một cái con người, mà con người đó nó hơn, xin lỗi, con người tứ khoái của trong tất cả cái xã hội, và hơn cả con người trưởng thành học giả này nọ vân vân nữa. Yeah. Em muốn hỏi thầy một cái câu này, đó là căn bản là em giống như nếu em là một người trẻ, em sẽ hỏi thế này: tại sao em phải trưởng thành? Tại sao em không thể là to be mà em phải becoming? Đó là một câu hỏi rất là thú vị. Và có lẽ là Hùng cũng còn rất trẻ, ít nhất là trong tâm hồn, để có thể mà đặt mình vào vị trí người trẻ mà hỏi một câu thú vị như vậy. Ở đây đó, chúng ta phân tích giữa hiện tượng và bản chất. Nếu nói thuần túy về lý thuyết đó, thì chúng ta sẽ thấy ngay cái câu hỏi đó mang tính chất hợp lý ở chỗ đó là gần như có 2 con đường. Con đường tôi đang là, và con đường tôi phải trở thành một cái gì khác tôi. Và như vậy thì các bạn trẻ khi đặt câu hỏi đó, và Hùng đặt câu hỏi đó, thì cái gọi là tại sao tôi phải trưởng thành có nghĩa là tại sao tôi phải trở thành cái gì khác tôi. Thì bây giờ thầy sẽ thử trả lời theo khía cạnh khái niệm và lý thuyết trước, rồi sẽ trả lời theo thực tế. Khái niệm và lý thuyết á, thì nếu khi chúng ta quay trở lại Aristotle thôi, nếu xem việc trưởng thành một cái bản vẽ, nó được cài sẵn vào trong từng cái tế bào của chúng ta, thì tiến trình trưởng thành là tiến trình đương nhiên. Như trồng dưa thì được dưa, trồng đậu thì đậu. Mình lấy cái khái niệm của Tây Phương đó, cái hạt acorn đó, nó sẽ sinh ra cây sồi. Anh đã sinh ra là anh là cái hạt đó, thì anh phải trở thành cái cây đó. Anh không thể nào cố gắng giữ mình mãi trong cái tình trạng hạt được. Giống như con sâu không thể từ chối tôi không muốn biến thành bướm được. Nhưng mà lấy cái thí dụ sâu và bướm, trưởng thành nó không phải là một cái tiến trình nhẹ nhàng, thoải mái, dễ dàng. Nó là một tiến trình đau khổ, tiến trình đầy khổ đau. Con sâu trở thành cái kén, nhộng, rồi bướm. Nó không phải đơn giản, nó phải đớn đau. Và mỗi lần như vậy nó phải phá cái vỏ của chính mình. Chúng ta nhớ tới các loài giáp xác, cứ mỗi lần lớn là phải phá cái vỏ của mình, bỏ cái vỏ của mình ra đây. Đó tiến trình lột xác như vậy. Nếu không thì mãi không lớn. Mãi không lớn thì sao? Mãi không lớn, cái điều nguy hiểm nhất á, là chúng ta sẽ bị đồng loại những thú khác ăn thịt, sẽ đánh mất cái sự tồn tại của chúng ta trong cái tiến trình cạnh tranh của xã hội chẳng hạn. Và cái thứ hai nữa, nó đi ngược lại cái bản chất của chúng ta. Nói thì cái bản chất như là cái sự tụ thành. Bây giờ nói về khía cạnh tâm lý, thì để hiểu các em hơn, thay vì nói chỉ là chừng đó về lý thuyết, thầy muốn nhấn mạnh rằng bản chất của các em khi sinh ra, nếu muốn thì chúng ta có thể nói tới lý thuyết của
hay là phát hiện qua nghiên cứu khoa học của Alexander Thomas và Stella Chase về 9 cái tính khí. Cái đó nó hơi dài một chút. Nhưng mà các em đã hình thành có một số tính khí do di truyền và tiến trình sinh học, sự ảnh hưởng của sinh học trong bào thai mẹ suốt 9 tháng 10 ngày cưu mang. Khi các em ra, bản chất của các em theo một số định nghĩa hoặc là tabula rasa, tức là một cái bảng trắng theo quan niệm của John Locke, hay là nhân chất sơ tính bản thiện như em đã trình bày là của Mạnh Tử. Nhưng mà khi nền giáo dục, đặc biệt là giáo dục của gia đình, các em cảm giác bị áp chế, không được là chính các em. Cái này thì chúng ta phải liên hệ tới câu của Jean-Jacques Rousseau. Con người sinh ra vốn tự do, nhưng nó lại trở nên bị xiềng xích. Xiềng xích bởi những cái gì? Những quan niệm, bởi những thói quen, bởi những cảm xúc bất thường nông nổi của những người xung quanh, những significant others, những người mà nó đứa trẻ nhỏ bé ngước nhìn với bao nhiêu cái ngưỡng vọng, bao nhiêu yêu thương, nhưng mà cuối cùng đã phản bội chính nó vì những cái quy luật vì những cái việc tham lam, giận dữ vân vân, khiến cho họ áp đặt một cái khuôn mẫu, khiến cho các em phải sống theo cái đó, và cho như vậy để phục tùng xã hội, phục tùng gia tộc, hay là phục tùng gia đình, phục tùng bố mẹ, và được đóng khung trong cái ngoặc kép là ngoan. Chữ ngoan của Việt Nam, đừng biện luận như thế nào là sẽ ngoan chưa ngoan, bản chất chữ ngoan có nghĩa là phục tùng. Thành gì biến những đứa trẻ thành phục tùng, cho nên các em sẽ nghĩ rằng trưởng thành có nghĩa là phải phục tùng, phải chấp nhận những cái quy luật của xã hội. Không phải là quy luật xã hội nữa, mà những kỳ vọng của xã hội. Mà khốn thay, những kỳ vọng đó, những quy luật đó đã được diễn dịch qua lăng kính hết sức cá nhân, và đôi khi thiếu sự thông hiểu một cách tường tận của phụ huynh, cộng với những cái tham lam giận dữ của một số phụ huynh, mình không nói hết, một số, khiến cho các em cảm thấy ngục tù, cảm thấy như mình đang sống trong ngục tù, và buộc phải trở thành một cái gì mà hoàn toàn đi ngược lại cái bản chất của các em, đi ngược lại cái khao khát được tự do, được yêu thương của các em. Đó. Em ghi nhận được là em đang ghi xuống rất là nhiều cái từ khóa thầy. Thứ nhất đó là cái từ đó là cái chuyện là trưởng thành, nó là không thể tránh khỏi, nó là đương nhiên. Thứ hai là em ghi nhận được cái chuyện đó là bản chất của mình là thật ra con người đều có cái khát vọng là mình có tiến bộ, mình đi về phía trước. Tức là nếu khi mình từ chối trưởng thành cũng là mình đang đi từ chối bản chất của mình. Em ghi nhận được từ khóa của khổ đau, và em nghĩ đó là một quá trình đấu tranh. Thì là em sẽ đầu sâu câu hỏi với thầy. Em có thấy được nhưng mà cái phần trả lời của thầy, phần chia sẻ của thầy nó khiến em nhắc đến cái từ mà trong cái ngành của em á, gần đây tụi em có nghiên cứu á, cái hiện tượng là delay adulthood. Cái đó là cái quá trình trưởng thành nó được bị trì hoãn. Cái trì hoãn sự trưởng thành. Trì hoãn sự trưởng thành càng lâu càng tốt. Trì hoãn cái chuyện là nhiều khi đi làm không muốn tự lập, chưa muốn lập gia đình, rồi chưa muốn có con cái này nọ. Thì em có thể hỏi nhanh thầy, có nghĩa là cái delay adulthood này, cái sự trì hoãn trưởng thành này, có nghĩa là một cái dấu hiệu tiêu cực đúng không? Hay là một cái xã hội, cái dấu hiệu này là một dấu hiệu không lành mạnh cho xã hội? Delay adulthood nó có thể khác chữ delay maturity. Maturity là một cái tiến trình tự nhiên. Chúng ta sống, chúng ta quan sát, chúng ta gặp những trở ngại cũng như gặp những cái thuận lợi, chúng ta rút ra bài học và chúng ta bắt đầu adapt, thích nghi, điều chỉnh, adjust, vân vân, cho những cái nhận thức, cảm xúc và hành vi của chúng ta nó dần dần nó tương hợp với cái thế giới xung quanh, hoặc là ít ra nó đem lại cho chúng ta một cái sự thoải mái nào đó, một sự an lạc về tinh thần nào đó. Còn delay adulthood, những cái như em kể nó toàn là những chức năng của xã hội. Chức năng xã hội. Đúng không? Tức là chậm đi làm, chậm lập gia đình,
chậm có con cái, tất cả những cái đó toàn là chức năng xã hội, đâu nói gì về vậy con người đâu. vậy là một sự phản kháng, và điều đó không có nghĩa là xấu. Delay adulthood nó hoàn như vậy, nó khác hoàn toàn cái delay maturation. Và như vậy chúng ta thấy có những adult, bây giờ chúng ta sẽ chơi chữ một chút, rõ ràng adulthood đây không có đồng nghĩa với sự trưởng thành, và cái đó nó quá hiển nhiên rồi, phải không ạ? Có những người chúng ta có thể có vợ, có con, thậm chí có cháu nữa, nhưng mà họ có trưởng thành không? Đó là câu hỏi. Và em sẽ ghi cái phần này lại để cho ba mấy em nghe. có trưởng thành không? Và thậm chí bây giờ có những cái cuốn sách, chưa biết có dịch qua Việt Nam tiếng Việt chưa, đó là cuốn sách đó là hỗ trợ những cái đứa trẻ mà có bố mẹ chưa trưởng thành, immature parents. Đó là một cái khái niệm trong tâm lý học và điều trị tâm lý, immature parents. Bố mẹ mà chưa trưởng thành, họ vẫn adulthood đó chứ. Và nói tới chuyện đây thì không thể nói tới một cái chuyện thương tâm. Nhưng mà may mắn thay, bạn trẻ đó đã vượt qua được và bây giờ trở nên rất là xuất sắc, và tôi cảm giác rất là mừng. Đó là một bạn trẻ đã tự sát 3 lần và đã nói với bố mẹ mình: tại sao con phải trở thành người lớn? Con không muốn sống tiếp để trở thành người lớn. Khi mà cái thế giới người lớn ngoài kia con thấy những sự lừa dối, bất công, này nọ vân vân. Đó là nỗi đau của những cái đứa trẻ. Và cái đó nó giúp cho mình tin tưởng hơn nữa vào cái nhân chi sơ tánh bản thiện, hay là cái không nói chữ thiện theo quy ước xã hội, mà một cái chữ thiện nó siêu việt lên cả những cái quy ước của xã hội. Chữ thiện tiềm tàng trong tất cả mọi cái truyền thống tâm linh, khiến cho các em thấy những cái dối trá, lọc lừa, ganh đua, tỉ mẩn này nọ của một số người lớn trong một số gia đình, và các em cảm thấy đau khổ. Trong một số trường hợp, nói ra thì có lẽ là đồng chạm tới nhiều vị phụ huynh ngoài kia, nhưng có lẽ chúng ta cũng cần phải nói, vì đó là cũng một cái vấn nạn xã hội mà có lẽ thế hệ của thầy và em cần hỗ trợ qua những cái chương trình như thế này nhiều hơn. Là có nhiều bố mẹ nghĩ rằng vì tương lai con cái, vì sự an sinh con cái mà tiếp tục sống với nhau, mặc dù nhẹ nhất là không còn yêu thương nhau, nặng nhất là căm thù nhau, tiếp tục làm hành hạ khổ đau nhau, và cả hai người đều có những người yêu riêng. Ở đây mình không muốn dùng chữ ngoại tình nữa, tại vì nó là cả hai bên rồi và có sự thỏa thuận đồng ý. Nhưng mà cứ khi trở về với những đứa con thì lại phải đóng một cái vở kịch đó, hoặc thậm chí là cho nó tan hoang luôn bằng cách giằng xé nhau trước mặt những đứa con của mình, bộc lộ hết tất cả cái sự xấu xí nhất. Thì đúng cái chữ là phải xấu xa, nhưng mà tự nhiên ngần ngại chữ xấu xa, phải dùng chữ xấu xí của mình ra trước mặt những đứa con. Và những xấu đứa xí con thì nó đang nói về hình ảnh đó, đúng không? Đúng rồi, còn xấu xa là bản chất, nó về tâm hồn vân vân. Thì gây đau khổ cho những cái đứa con. Và chính vì vậy những đứa con nó có một cái ý thức phản kháng, nó sẽ phản kháng mà chưa phản kháng đủ, thì nó sẽ cảm thấy là tại sao nó phải tiếp tục một cái cuộc sống như vậy. Nhưng mà cũng phải nói với các em ở ngoài kia, nếu mà có đang theo dõi chương trình này, cái sự chọn lựa đó không phải là sự chọn lựa duy nhất và giải quyết vấn đề. Nó còn nhiều sự chọn lựa khác. Hãy trở nên độc lập và hãy trở nên tự xây dựng cái cuộc sống của mình. Sẽ tới lúc nghĩa là cái sự hiếu thảo, có nghĩa rằng hãy đi tiếp cái hành trình trưởng thành của chính mình để trở thành một cá nhân độc lập và có những chính kiến riêng, chủ kiến riêng của mình, để sống tiếp tục yêu thương, để sống tiếp tục trở thành một cái con người đẹp đẽ nhất theo cái ý nguyện của các em. Chứ không nhất thiết là vì cái phản kháng chống đối lại cái cung cách sống của một số phụ huynh, của một số bậc gia trưởng, của một số thành viên trong một cái xã hội mà nó chưa được vẹn toàn, mà khiến cho mình trở nên tồi tệ, xấu xa hay là trầm cảm. Không nhất thiết. Con đường đó không phải là con đường duy nhất. Nó còn rất nhiều con đường nữa. Trong đó con đường phản kháng,
như là Andre Malraux trong phản khoáng hòa bình. trong chủ nghĩa hiện sinh, trong chủ thuyết hiện sinh. Cái việc mà thầy nói tới phản kháng đây là nói tới những cái hình thái mà bộc lộ cái hiện sinh của mình, như trong cái trường phái triết hiện sinh đó, có thể Đó cũng đang là Toby đúng không này? Đúng là Toby luôn. Cũng là Toby. Kierkegaard chẳng hạn là con quay trở về với thượng đế. Nietzsche phản đối xã hội, thí dụ vậy. Và Andre Malraux là suốt cuộc đời đi tham gia các phong trào cách mạng trên thế giới. Em rất là biết ơn thầy khi mà thầy đã định nghĩa lại cái chuyện làm rõ cái chuyện delay adulthood. Cái là mình đang là đó là cái sự phản kháng của những cái cá thể hay lớn hơn là những cái tập thể hay là một cái thế hệ, nó chống lại những cái chức năng xã hội áp đặt. Hay là vai trò. Thì nhưng mà em cũng có chút lo lắng nhẹ là không biết các bạn ấy có phân biệt được là các bạn ấy đang là delay adulthood hay là delay một cái maturity hay không. Bởi vì tôi lựa chọn trốn tránh. Tôi lựa chọn là nhiều khi mình đặt lên cho mình mình label cái hành động của mình làm một điều rất có ý nghĩa thì nó có khả năng nguy hiểm. Thế như vậy thì em muốn hỏi thầy là nếu cái quá trình trưởng thành đó là điều hiển nhiên và nó đi đúng bản chất của mình, thì làm sao để các bạn trẻ bạn phân biệt được là các bạn ấy đang không làm cái chuyện gọi là delay maturity, trì hoãn sự trưởng thành, mà các bạn ấy đang delay cái adulthood, gọi là trì hoãn cái hành trình thực hiện những chức năng xã hội được mong đợi. Đó là một điều hết sức thú vị ở cái chỗ là làm sao để các bạn trẻ như vậy. Thì đầu tiên phải hỏi Hùng, và thầy cũng tự hỏi thầy làm sao chúng ta giúp các bạn trẻ làm được điều đó. Thì dĩ nhiên bằng những buổi nói chuyện như thế này, tiếp cận các bạn trẻ nhiều hơn, vân vân, để mà giúp các bạn phân biệt giữa hai cái. Còn bây giờ giả dụ qua cái buổi nói chuyện ngắn ngủi này mà có một cái kim chỉ nam như thế nào đó để mà các bạn có thể nhận ra, thì nó đòi hỏi vẫn phải là trí tuệ tự thân của mỗi bạn trẻ. Ngồi xuống và chiêm nghiệm để thấy rằng cái gì hướng tới những cái giá trị phổ quát của con người, của nhân loại. Thí dụ sự công chính, lòng từ bi. Lòng từ bi nó đi kèm với là nào là lân mẫn, bác ái, nhân từ, nhân ái. Nó có nguyên một cái nhóm group gồm những cái từ đó, nó nằm trong cái hệ đó. Bây giờ nhóm lại sự công chính, nó có là liêm khiết, cương trực này nọ vân vân, đó là một cái nhóm. Cái nhóm trí tuệ thì nó có thông thái, trầm tư, suy nghĩ cặn kẽ vân vân, tất cả rất là nhiều cái từ đó. Thì có những cái mà hướng tới những cái giá trị phổ quát của nhân loại, universal values. Okay. Thì đó chính là những cái tiêu chí hay những đích đến của cái sự trưởng thành. Còn có những cái mà nó chỉ là phục vụ vai trò xã hội, thì nó là cái adulthood. Okay. Rồi cái điều kế tiếp mình nói, nhưng mà giữa hai cái vẫn có sự tương quan, chứ mà không phải tách ra như vậy. Chẳng hạn một cái là tới một tuổi nào đó phải kiếm một việc làm. phải tự nuôi sống được bản thân, đúng không thầy? Rồi mình sẽ phải kiếm được một việc làm, mà việc làm phải là bác sĩ, luật sư hay cái gì danh giá cho gia đình. Thì mình thấy cái đó nó thuộc về cái gì? Thuộc về cái gọi là adulthood. Nó thuộc về cái mà gọi là, đó là chưa kể những kỳ vọng của những cái gia đình đặc thù. Nhưng bản chất của việc kiếm việc làm nó là cái là tự nuôi sống được chính mình. Và nó đi với cái trách nhiệm của bản thân. Như vậy cái khái niệm trách nhiệm đây là một cái universal values, một cái giá trị mang tính chất phổ quát của nhân loại, là con người phải chịu trách nhiệm về chính mình. Tại vì rõ ràng khi mà mình lệ thuộc kinh tế vào một người khác, cho dù là bố mẹ hay là chồng cũng vẫn là mình đang tiếp tục duy trì cái sự nô lệ, cái sự lệ thuộc. Nói một cách cực đoan hơn là sự nô lệ. Cho nên phải tiến tới cái, và nó đem tới những cái hệ quả bất thường. Thí dụ, dĩ nhiên anh nhận tiền, anh còn mặc áo quần của bố mẹ cung cấp, anh vẫn còn ăn
thức ăn của bố mẹ đặt lên bàn, đương nhiên anh phải chấp nhận những cái quy luật, những cái kỳ vọng và những cái mệnh lệnh của bố mẹ đưa ra. Đó là cái sự công bằng. Nó có sòng phẳng, nó sòng phẳng không thầy? Nó phải song phẳng chứ, nó phải công bằng như vậy. Tại sao có những cái đứa con mà tiếp tục nhận những cái được cha mẹ tiếp tục nuôi sống, mà lại là nói là con muốn làm gì thì con làm. Thì cũng và như vậy, nếu anh muốn tự do thực sự thì anh phải độc lập, anh phải thoát ly, anh phải độc lập về kinh tế và tự chủ về, quan trọng nhất là tự chủ về cái ý thức, như mình là một cá thể độc lập chứ không phải là một sinh vật cộng sinh với bố mẹ nữa. Chứ còn anh không thể, tại vì nếu mà anh tiếp tục sống với bố mẹ, bố mẹ nuôi anh hết tất cả và anh phục tùng ở trong đó, anh phục tùng trong cái vòng kiềm tọa đó, mà anh lại là phản kháng, anh không làm tuân thủ theo trong hệ thống gia đình mà bố mẹ anh đặt ra. Nếu như vậy tình yêu thương bố mẹ con có phải vô điều kiện không thầy? Cái đó yếu đó. Cái đó câu hỏi đó em hỏi khó, em sẽ chuyển một câu hỏi khác, có nghĩa là không có, nhưng mà thật sự đó, hỏi một câu vậy thôi, có bố mẹ nào ngoài kia nghĩ lại cái thời gian mình lớn lên với bố mẹ của mình, tức là ông bà của những đứa con mình bây giờ đó, mình đã được yêu thương vô điều kiện chưa? Và mình đã được chính người chồng và người vợ của mình hiện tại yêu thương vô điều kiện chưa? Hay là anh mặc cái áo này thì tôi thấy anh dễ thương, tôi yêu. Còn nếu mà cô mặc cái áo này đi ra làm tôi xấu hổ, nhất quyết tôi không yêu cô nữa, cô phải mặc cái áo này. Thực sự có cái yêu thương vô điều kiện không? Có nghĩa thật là thú vị. Em nghĩ là cái đoạn này của thầy thầy với em mà các đoạn ngắn TikTok thì nó sẽ rất là gây tranh cãi luôn. Nhưng mà em sẽ muốn hỏi thầy tiếp, có nghĩa là mình có đang dùng một cái trường từ vựng nó hơi nặng nề không thầy? Thầy dùng từ lệ thuộc, tại sao thầy không dùng từ phụ thuộc? Chúng ta dĩ nhiên mỗi từ ngữ của mỗi cá nhân sử dụng nó hàm ý quan điểm, và quan điểm, nó bao hàm cái quan điểm của cá nhân đó. Yeah. Và đối với một người mà tự do như một cái giá trị cao nhất của cái ý nghĩa nhân sinh này, tức là cá nhân thầy đó, thầy cho rằng tự do chính là ý nghĩa cao cả nhất của cái kiếp nhân sinh này. Tại vì tự do, ngay cái chữ giác ngộ giải thoát của Phật giáo thì nó cũng hàm nghĩa giải thoát là tự do. Tự do ra khỏi vật, tự do ra khỏi người và tự do ra khỏi cái bản ngã của chính mình. Thì đương nhiên thầy sẽ dùng chữ lệ thuộc. Còn em dùng chữ phụ thuộc nhiều khi chỉ là uyển ngữ, euphemism. Tại vì em có một cái ý khi dùng từ phụ thuộc, có nghĩa là một cái giống như là, thứ nhất là em thông thường cái cách của em là em hay dịch nó về một cái hệ ngôn ngữ mà em nghĩ là nó khoa học và nó chính xác với em. Em xin lỗi tại vì em lại không làm được tiếng Việt nó tốt như vậy. Nhưng mà ví dụ như em dịch ra, thứ nhất là nó có những từ như là interdependence. Cái thứ hai nữa là nó còn có hàm ý của chữ belonging nữa thầy. Đúng không? Có nghĩa là mình phụ thuộc không có nghĩa là mình lệ thuộc. Mà mình thấy rằng đây cũng là một cái nhu cầu được yêu thương, được trông cậy. Đó thì tại vì khi thầy dùng từ đó thì em rất muốn hỏi thầy đó là quan điểm của thầy như vậy, thầy mình có đang phủ nhận một cái nhu cầu được kết nối, cái nhu cầu có một gì đó để thuộc về của con người không thầy? Chắc chắn cái nhu cầu thuộc về, belonging á, tạm dịch là sở thuộc, năng thuộc và sở thuộc của con người với nhau, và không chỉ giữa con người với nhau mà con người với vạn vật, con người với thiên nhiên. Chúng ta dùng một cái chữ khác là connection, interconnection, cái sự kết nối giữa chính bản thân mình với tất cả thân thọ tâm pháp của mình, với tha nhân là những con người khác, với những sinh vật khác, với thiên nhiên, cây cỏ, trời đất, muôn vật, vân vân. Thì chắc chắn là nó có. Nhưng thầy muốn hỏi một câu. Chúng ta có thể thực sự là connection, nối kết nối, interdependence, tương thuộc với nhau, nếu chúng ta chưa có sự độc lập hay không, về tâm thức hay không? Nếu một người còn bị nô lệ vào một người khác, phục tùng chỉ vì sự sợ hãi, chỉ vì là lợi lộc,
sợ hãi là một mặt, lợi lộc là cái cạnh kia, và nhiều khi hai mặt đó nó đều có chung cả. Lệ thuộc một chủ nghĩa, một tư tưởng, thì liệu người đó có thể kết nối, có thể tương thuộc được với một cái cá thể khác một cách có ý nghĩa hay không? Thí dụ như cá nhân thầy ngồi nói chuyện với em đây, và nếu em là người thí dụ như chu cấp cho thầy, và thầy hoàn toàn sống lệ thuộc vào em, thì việc mở miệng nói năng cái gì có thể thầy cũng phải uốn nắn làm sao cho phù hợp lòng em. Hay là chúng ta sống trong một cái không gian xã hội nào đó mà cái sự áp bức về tư tưởng nó rất là hiển hiện, và nếu mình nói sai thì mình có nguy cơ bị vào tù. Thì khi đó còn tính chất tương thuộc trong cái bình đẳng. Trước tiên nói đùa lại quay lại cái đề tài chúng ta phải là mình đã. Chúng ta phải độc lập đã, chúng ta phải tự do đã, thì khi đó cái tương thuộc hay liên kết nối mới thực sự có ý nghĩa của nó. Rồi, em hiểu. Em xin mượn cái ý của thầy, thật ra tại vì em xin phép em cho em chuyển một chút xíu qua cái lĩnh vực mà em quen thuộc, bởi vì ở chỗ đó thì em cảm thấy thoải mái hơn. Có nghĩa là em quay lại cái Maslow. Thì có nghĩa là khi nào phải lên tới cái tầng trên cùng, và đó là self actualization, thì con người ta mới hoàn toàn gọi là hiện thực hóa hay là diễn ra trọn vẹn cái từ thầy dùng á, là hoàn toàn á, được. Thì còn ở dưới đó, 4 cái tháp dưới thì thật ra đều còn một sự phụ thuộc nhất định vào yếu tố bên ngoài. Ngay cả cái tầng mà đối với em đó là self esteem á, thì thật ra nó cũng là một cái sự vẫn còn một chút đối kháng đối với những cái yếu tố ảnh hưởng bên ngoài. Thì em quay lại, tại vì giống như cái ý ban đầu thầy có chia sẻ với tụi em á thầy, là nhiều khi đến phải tận đến hoàn tất cơ, cái complete đó thầy. Thì lúc đó thì có nghĩa là trong cái cuộc đời mình thì hầu hết chúng ta vẫn phải sống trong một cái interdependence nào đó. Em hiểu cái câu hỏi của thầy. Em hiểu là cái sự kết nối đó nó sẽ hoàn toàn không có trọn vẹn nếu chúng ta vẫn còn một cái sự phụ thuộc nào đấy. Nhưng mà em vẫn thắc mắc là nhưng nó vẫn có thể có ý nghĩa mà. Đặc biệt em muốn nhờ thầy á, tại vì thông được cái vai trò host của em thì em sẽ phải nghĩ là những người đang nghe đang là 18-25 thì liệu rằng có đang hoang mang khi nghe thầy và em nói chuyện với nhau không? Cái đó thì cũng tùy. Tại vì thí dụ như cái này nói không phải để khoe, nhưng mà để nói vấn đề là thí dụ thầy bắt đầu đọc triết năm 13 tuổi. Thì ngoài khi chúng ta nói tới các bạn 18-25, chúng ta cũng không thể giả định là các bạn trình độ trí tuệ hay là tư duy ở mức 18 hay 25. Đúng không? Trong đó có thể có vài chục vị, vài trăm vị triết gia ngồi sẵn sàng ở đó để mà trở thành triết gia của Việt Nam không chừng. Cho nên không nhất thiết là mình nhưng mà đám đóng đông khung vào. Đám đông thì thôi thầy. Cái đó cũng sao? Là một cái đám đông. Mình nói chuyện. Cái này thì rất nhiều cái phát biểu về sự sáng tạo đó, nó đã nói tới. Anh làm và cái này hình như Trần Anh Hùng mới nói tới đó. Là khi được phỏng vấn về bộ phim Muôn Vị Nhân Gian của ông ta. Cái điều quan trọng nhất của một nhà nghệ sĩ, và tương tự ở đây thầy nói là một nhà tư tưởng hay là một người biết suy tư đó, chúng ta hãy nói thật những điều gì chúng ta suy nghĩ, cho thật trung thực với chính mình và trung thực với chính người, với mọi người. Và cái mọi người đây là mọi người trong cái tâm thức của mình, chứ mình đâu có thể đi ra mình chỉ mặt từng người được. Cho nên cũng là cái mình nhìn về, mình tưởng tượng về cái đám đông ở ngoài kia mà thôi. Cho nên điều quan trọng, tôi hãy sáng tạo, tức là tôi đang ngồi đây, mỗi lần nói chuyện là tôi tạo lại tư tưởng của tôi để tôi truyền đạt trong một cái món quà tốt nhất tôi có thể dâng tặng tất cả mọi khán giả, thính giả ở ngoài kia. Còn mỗi người đem về tự xào nấu, biến chế, biến tấu gì đó là quyền của họ. Cái này theo trong khung Phật pháp của em là từ chối nghiệp. Người ta nói là mình đã có nghiệp rồi thầy. giống như thầy... Không, mình vẫn chịu trách nhiệm hoàn toàn về những phát biểu của mình. Nhưng mà mình không thể nói rằng là tôi làm một sản phẩm phải hoàn toàn phù hợp với ngoài kia. Và cái đó là sự khác biệt của một con người sáng tạo với một con người kinh doanh.
Ở chỗ là kinh doanh chúng ta phải nghĩ tới cái mass với hiện trạng của họ. Họ tiêu thụ cái gì? Còn nếu một cái con người sáng tạo thì đòi hỏi là chúng ta phải nghĩ là cái sản phẩm này nó sẽ đem đến cho họ để họ tụ thành như thế nào. Và nhưng mà khoan, cái này cũng phải nói tới. Nhưng cái đó dần dần nó cũng sẽ hợp nhất. Những nhà sáng tạo mà thí dụ những nhà kinh doanh chẳng hạn, chúng ta nói đại dương xanh, đại dương đỏ gì đó, thì những nhà kinh doanh cao nhất cũng chính là những người sáng tạo đi trước thời đại. Và quần chúng hay là đám đông, như em dùng cái chữ ngoài kia, cái mass ngoài kia, họ sẽ nhận diện được cái nhu cầu của họ qua một cái sản phẩm mà có lẽ từ trước tới giờ chưa có. Thì thầy hy vọng những cái điều thầy chia sẻ cũng là một cái sản phẩm, nếu nói theo cái góc nhìn của kinh doanh, một cái sản phẩm mà có lẽ họ lâu nay không có ý thức họ cần thiết, nhưng tới khi nghe câu chuyện này họ cảm giác là họ cần thiết ở mức độ nào đó, và họ sử dụng. Tuy thế họ mua về nhà họ có thể dục thùng rác sau 3 ngày. Em xin hỏi thầy là có phải là cái 18 tới 30 thầy, đó là một cái giai đoạn rất là quan trọng để người trẻ họ học để trưởng thành, và trưởng thành trong một cái mối quan hệ mới bắt đầu nó thuộc về họ nhiều hơn không thầy? Giống như cái gia đình nhập của họ đi, giống như ngành em học là khi mà lập gia đình thì gia đình thì vợ chồng thành một gia đình, và bố mẹ thành người ngoài cái gia đình đó. Bố mẹ nghe lại sẽ rất là đau lòng, nhưng mà nó cũng là phản ánh một phần của sự thật. Thì em muốn hỏi thầy là nếu trong cái 18-30 này, đặc biệt cái giai đoạn mà cái sự phụ thuộc nó rất là lớn, chưa có thể tự lập được, chưa có thể kiếm sống được, và bước ra một cái thế giới rộng lớn hơn, và nếu rằng sẽ chuyển từ hoàn toàn phụ thuộc qua phụ thuộc, nó có đỡ hơn không thầy? Hay là nó chuyển từ hoàn toàn phụ thuộc qua độc lập? Thì em muốn hỏi thầy là cái góc độ mà như vậy nó có mạnh mẽ quá không? Ok. Thông thường bất cứ câu hỏi nào cũng có thể trả lời, không thể nào là một cái câu hỏi thách thức với những người gọi là trí thức. Tại vì nếu đối với một người trí thức mà xem câu hỏi là thách thức thì chúng ta cần đặt lại vấn đề là có phải là trí thức hay không. Ở trong câu hỏi của em có nhiều cái giả định, assumption trước, cho nên nếu mà trả lời theo cái khuôn đó thì nó sẽ rơi vào một câu trả lời duy nhất đã được định sẵn trên một cái đường ray nào đó rồi. Thì bây giờ chúng ta thử đặt lại vấn đề. Thứ nhất á, là cái tiến trình để gọi là chữ trưởng thành theo gọi là bước vào adulthood á, nó có thể là theo nhiều cái phân loại của tâm lý học á, thì đúng là nó nằm trong cái lứa tuổi đó, early adulthood thì đúng hơn, Early là adulthood. 18. Nhưng mà có một cái khía cạnh quan trọng, và cái này là kiến thức căn bản về tâm lý học, là của Erik Erikson về sự phát triển 6 giai đoạn, gọi là psychosocial, tức là tâm lý học xã hội. Tâm lý xã hội thì đúng hơn là tâm lý học xã hội. Thì trong đó ngay từ 15 đã có một cái giai đoạn là giai đoạn hình thành gọi là bản sắc. Chữ bản sắc, chữ căn tính, nó đều quay trở lại liên hệ tới cái chữ là mình ở đây. Thì cái giai đoạn đó Erikson cho rằng cái nhiệm vụ về xã hội tâm lý của cái cá thể đó là hình thành bản sắc. Và cái căn tính đó, hình thành căn tính, và cái hình thành căn tính đó Erikson không nói rõ là nó sẽ như thế nào, nhưng mà chắc chắn nó theo tổng quan cái tư tưởng của Erikson, chúng ta có thể hình dung nó là sự tổng hợp của những cái đã có thể là tính cách, có thể là tính khí, có thể là những điều đã được học, để dần dần nhận ra cái căn tính của mình. Rồi từ đó nó xây dựng cái đó làm nền tảng, hay lấy cái đó làm nền tảng cho những bước sau. Và cái bước kế tiếp là bước cực kỳ quan trọng, tức là intimacy, tức là sự thân mật. Và điều đó Erikson hàm ý là nếu anh không biết anh là ai thì anh không thể nào xây dựng được một quan hệ thân mật, trong trường hợp này là quan hệ luyến ái với một người khác.
Thì như vậy đó, mình đùa chơi một chút á, là thường chúng ta gọi một cái người yêu là người tri kỷ, là biết Yeah. mình. Tri kỷ là biết mình. Nhưng mà anh còn chưa biết anh là ai nữa, thì làm sao anh biết cái người kia có thực sự là người biết anh hay không? Cho nên ở đây vẫn quay về là cái biết mình. Phải biết mình trước rồi mới làm mình. Rồi. Bước thứ hai là nói về cái tuổi, nó không có như em nói là từ 18 tới 35 vân vân. Thứ hai, em giả định rằng á, khi thầy nói tới sự độc lập, có nghĩa rằng hoàn toàn thoát ly, phân cách, disassociation, disconnected Đúng là em đang nói mức độ thôi. với những người xung quanh. Điều đó không đúng. Chúng ta không thể nào sống như vậy. Hằng mở cửa ra, bà hàng xóm chạy chào, say hi, hello, vân vân. Em đi ra, em đói, em đặt hàng. Bây giờ em sống suốt ngày trong phòng. Em đặt hàng thì em cũng phải bước xuống để nhận hàng từ cái bạn rapper chứ phải không ạ? Hay là một cái shipper nào đó. Thì như vậy không thể nào em ly cách hoàn toàn. Và tha nhân là người khác đó. Chữ tha nhân có nghĩa là người khác. Chính là cái em tưởng tượng hay là cái em suy nghĩ, nhận thức về tha nhân. Yeah. Khi thí dụ thầy ngồi đây, thầy về giác quan á, thầy chỉ thấy em mắt như thế đó, tai rất là tốt, rất là tốt. Yeah. Mặt mũi như vậy. Nhưng cái thầy suy nghĩ em phải là em sẽ tương tác với thầy như thế nào là toàn trong đầu của thầy tính suy nghĩ ra. Đúng không? Yeah. Chứ làm sao có một cái tha nhân mà có thể trực tiếp đi thẳng vào não của mình được. Yeah. Rồi, nếu vậy đó thì cái sự tồn tại đó vẫn có. Vậy bây giờ duy trì sự độc lập là gì? Duy trì sự độc lập á, ở đây để mà mình trở thành chính mình trước đồng thời lúc đó cái tiến trình nó xảy ra đồng thời, để cho mình thiết lập cái quan hệ vừa độc lập mà vừa tương thuộc. Tương thuộc là thầy dịch chữ interdependence. Yeah. Tương thuộc hoặc là kết nối. Thật sự chữ liên kết là đủ rồi. Nhưng chữ tương thuộc rất hay thầy ơi. Thầy chữ tương thuộc. Liên kết là interconnection với chính mình và với tha nhân đó. Nó là tiến trình liên tục xảy ra. Không thể có cái chuyện là tôi chờ tôi trưởng thành. Hàm ý khi thầy nói như vậy không hàm ý là đi kiếm một cái cốc nào đó vô trong đó 10 năm, khi nào tôi thấy tôi độc lập rồi tôi mới ra kết nối với tha nhân. Làm gì có cái chuyện đó. Tại vì cái tiến trình nó phải là trưởng thành, trở thành chính mình và độc lập trong với tha nhân. Cho nên tu mà chỉ kiếm một cái cốc chung vào rồi xong rồi cảm thấy là mình độc lập tự tại là dễ lắm. Rồi tới khi đi ra chợ bị người ta chửi một câu thì đang là nổi giận đùng đùng, thì hóa ra tới đâu mình vẫn nô lệ. Và cái nô lệ đó chính là nô lệ vào cái bản ngã của mình. Yeah. Có lẽ điều này thầy phải nói thêm một chút. Nếu em có thể ngưng câu hỏi lại một chút để nói thêm một chút về cái độc lập đó. Khi thầy nói về lệ thuộc, thậm chí thầy dùng một cái từ rất là nặng nề hơn là nô lệ. Thầy có nói tới nô lệ vào vật, nô lệ vào người và nô lệ vào bản ngã của chính mình. Thì hiểu được cái khái niệm nô lệ đó rồi đó, thì có lẽ giải quyết cái lăn tăn, cái băn khoăn, cái khắc khoải của em. Chúng ta thầy thích chơi đùa với chữ của em về việc là như vậy. Không lẽ là chối bỏ tha nhân hay sao? Nó không hẳn là như vậy. Nô lệ vào vật là cái gì? Nô lệ vào vật là chúng ta lệ thuộc vào đồ vật. Chúng ta cảm thấy chúng ta phải có cái áo đó, cái quần đó. Không có thì chúng ta đau khổ. Đó là nô lệ vào vật. Chúng ta định nghĩa chúng ta ở mức độ thứ hai. Chúng ta định nghĩa chúng ta qua những đồ vật chúng ta sở hữu. Tôi là cái nhà đó, tôi là công ty đó, tôi là cái xe đó, tôi là đứa con đó, tôi là vợ của anh đó hoặc là chồng của bà đó. Thì khoan, chưa nói về quan hệ, cái đó thuộc về cái lệ thuộc thứ hai, xin lỗi. Tôi là cái xe đó, tôi là công ty đó, tôi là gì đó, thì lệ thuộc vào vật. Lệ thuộc vào vật nó biểu hiện tới mức là có bao giờ Hùng đi ra khỏi nhà mới sực nhớ để quên cái điện thoại di động ở nhà, và trong lòng tự nhiên có cảm giác lo âu, lỡ là người này không gọi mình không được, vân vân. Cái bất an, thậm chí hoảng sợ khi mà quên cái cell phone ở nhà, chứng là một cái chỉ dấu
cho thấy chúng ta nô lệ vào vật như thế nào. Đúng không ạ? Đó là nô lệ vào vật. Cái nô lệ thứ hai, nô lệ vào người. Rồi không có anh là đời em tan Không nát. thể sống thiếu được. Cái đó rất không đúng. Nghĩa là người đi một nửa hồn tôi mất, một nửa hồn kia bỗng dại khờ. Bà thầy thời nhỏ bọn trẻ hay đùa với nhau là một nửa hồn kia bỗng khò khè tại vì bị suyễn. Thì đó, thì có phải là lệ thuộc vào người, và lệ thuộc vào, thậm chí kỳ đó lúc trẻ thầy có một cái cậu bạn nhỏ tuổi hơn, mà cậu ấy năm đấy đã 24 tuổi rồi, mà cứ mỗi lần mở miệng ra là bố em bảo thế này, bố em bảo thế kia, là nguyên cái đám bạn bè chơi nó đều cười thằng đó. Điều đó một mặt thì ok, trong xã hội Việt Nam chúng ta có thể ca tụng là hiếu thảo là này nọ, nhưng mà một cậu 24 tuổi rồi mà cứ bố em bảo cái gì cũng thành bảo hết. Toàn bộ cái nhận thức của cậu ấy là hoàn toàn do ông bố kiểm soát ổn định. Cái đó là sự không độc lập, cái đó là lệ thuộc, là nô lệ vào người. Nô lệ vào người nó còn nhiều hình thái rất là kinh khủng của cả người muốn nô lệ hóa người khác. Nhưng mà khi anh nô lệ hóa người khác thì chính anh cũng bị vướng vào cái nô lệ, vướng vào cái đó. Có một bộ phim của thập niên 50 mấy, thầy quên mất cái tên, của Mỹ, tên là The Butler, có nghĩa là người quản gia. Nó phim không khí như là Hitchcock vậy, phim trắng đen. Ở trong đó ông chủ á, có một người quản gia rất là giỏi. Ông ta hoàn toàn không việc gì là ông kêu người ta con quản gia làm. Nhưng mà cái kết cục của cái phim cho thấy là chính ổng mới là nô lệ của người quản gia. Đó. Cho nên cái kẻ nắm quyền lực tưởng là rằng là mình là chủ nhân ông của những nô lệ khác, thực sự chính họ cũng là nô lệ vào cái đó, và không có đám đông đó thì bản chất họ không là gì cả. Thì đó là nô lệ vào người. Bây giờ còn cái nô lệ vào chính mình. Nhưng mà em thấy rằng, nói tới đây là em thấy rằng cái nô lệ vào vật, nô lệ vào người, bản chất của nó là nô lệ vào bản ngã của chính mình. Mình bị những cái xung động yêu ghét, xung động thèm khát lẫn giận dữ, nó xoay mình như con rối. Nhớ tới câu thơ Chế Lan Viên, lòng ta thành con rối cho cuộc đời giật dây. Và vì vậy chúng ta tự nguyện làm nô lệ cho người, chúng ta tự nguyện làm nô lệ cho vật mà. Thì cuối cùng cái đáng sợ nhất là cái nô lệ vào bản ngã, nô lệ vào chính mình. Cho nên cái tiến trình ở đây là tiến trình giải phóng chúng ta ra khỏi sự nô lệ trong tâm thức. Cho nên chúng ta vẫn tiếp tục có thể vẫn lấy vợ, vẫn có con, vẫn thờ cha kính mẹ, vẫn yêu thương họ. Nhưng cái tâm thức mình hoàn toàn độc lập mới là vấn đề quan trọng. Chứ không phải vì vậy rồi cuối cùng chối bỏ cha mẹ, chối bỏ tất cả. Em rất là biết ơn thầy là thầy đã dẫn dắt và giúp cho mọi người nhận ra. Khoan, chuyện chút được không? Dạ được. Có một chữ mà thầy rất là kỵ, và trong mấy cái buổi talk show thầy nói đừng bao giờ sử dụng là chữ dẫn dắt. Mình sợ manipulate rồi thầy. Không phải như vậy. Tại sao mình hướng dẫn đạo, khải đạo, rất nhiều từ hay trong tiếng Việt. Chữ dẫn dắt mới xuất hiện trong vòng 5 năm của trong Việt Nam mình mà thôi. Và thầy vẫn đùa là những người nghe, khán giả, quần chúng, học sinh, đó có phải trâu bò đâu mà cần dẫn dắt. Trí tuệ của các bạn sẵn có đó, chúng ta chỉ làm nhiệm vụ khai mở mà thôi. Không có dẫn dắt ai cả. Thầy cho em lại cái từ thầy vừa nói là cái từ hướng dẫn, hướng đạo, khai mở. Vậy em muốn hỏi thầy là về mặt ngữ nghĩa là thầy đi từ điểm A qua điểm B, qua điểm C, qua điểm D, qua điểm E để mà làm rõ, giúp mọi người hiểu rõ hơn. Thì cái đích cuối cùng của hành động đó là khai mở, là khai vấn. Nhưng mà cái quá trình đó thì cái từ tiếng Việt thầy muốn dùng là hướng đạo. Hướng đạo là con đường, chứ không phải đạo trong đạo Phật, đạo Chúa đâu. Hướng đạo có nghĩa là hướng trên một con đường thôi. Hoặc là có một cái từ khác mà thời xưa họ dùng để chỉ cái school counselor đó ở trong trường, đó là đặc biệt hệ thống trường trung học. Có những trường như là trường Sư Nguyệt Anh nè, nữ trung học Sư Nguyệt Anh ở quận 10 nè, hay là trường đại học Vạn Hạnh của thầy Thích Minh Châu và các thầy khác này, thì họ dùng cái từ khải đạo.
để chỉ cho cái school counselor. Em rất là biết ơn thầy và rất là cảm ơn thầy đã có nhiều cái chia sẻ làm rõ, cũng như là những cái phản biện lại để mà mọi người hình dung rõ hơn cái chuyện là về trưởng thành, rồi về là mình, rồi về sự tự do, về độc lập, về sự lệ thuộc, rồi tương thuộc. Em thay mặt các thính giả ở Education rất là biết ơn thầy. Cảm ơn anh. Giờ em tiếp lại, có lẽ như vậy thì mình quay lại cái chữ là mình. Em có thể hiểu là nếu chúng ta không có một cái sự tự do độc lập đó thì chúng ta sẽ không làm mình được, đúng không thầy? Nếu chúng ta còn phụ thuộc, còn lệ thuộc thì làm sao chúng ta có thể làm mình được? Đồng ý. Và cái tiến trình đó một mặt á, là nó dường như nó đi phía trước, về phía trước để tụ thành cái lý tưởng self-actualization, hiện thực hóa cái lý tưởng để trở thành một vị Bồ Tát, vị Phật gì đó. Nhưng xem chừng cái đó không phải là tiến trình tích lũy tri thức. Hay nói đúng hơn, dùng chữ chính xác là tích lũy kiến thức. Không phải học thiên kinh vạn quyển, không phải có bằng tiến sĩ. Như thầy, có thể nói được thầy có bằng tiến sĩ. Thì cái bằng tiến sĩ nó chẳng có giá trị gì hết. Nó chỉ là chứng tỏ là cái quá trình anh tích lũy một mớ kiến thức và anh vận dụng sáng tạo nó ở một chút nào đó. Thôi em chen chút. Tiến sĩ không phải là mình phải có một cái gì đó, một cái nghiên cứu mới, một cái đóng góp mới. So what? Thì đã làm sao? Một nghiên cứu, một đóng góp mới trên vai người khổng lồ, nó chỉ nhích lên một chút mà thôi. Cái điều đó, cái tiến trình đó, và cái đó là cái sai lầm của nhiều bạn khi bước vào chương trình tiến sĩ, nghĩ mình phải làm một cái công trình nghiên cứu mà kinh thiên động địa. Cho nên cuối cùng 5 năm sau ra trường rồi, học xong chương trình rồi vẫn chưa làm được cái luận án nào, tại nghĩ là cái luận án của mình nó chưa đủ kinh thiên động địa. Cho nên nhưng mà thật sự thì ở đây đó thì cái vấn đề quay trở lại thì thôi, cái chuyện đó chúng ta quay trở lại. Cái vấn đề nó không phải là sự tích lũy kiến thức để trở thành, mà xem chừng á, tiến trình này là tiến trình mà cái từ thời thượng bây giờ là unlearn, giải gọi là định kiến, cái giải cái gọi là điều kiện hóa để chúng ta thông dong tự tại, để chúng ta tự do hơn. Chữ tự tại có nghĩa là độc lập. Okay. Để chúng ta thực sự tự do hơn. Như khi nãy chúng ta nói tới nô lệ vật, nô lệ người và nô lệ chính mình. Cho nên tiến trình đó xem chừng không phải là thêm vào kiến thức để rồi nô lệ bị đè nặng, còng lưng dưới cái mớ kiến thức đó. Mà cái tiến trình đó là tiến trình giải điều kiện hóa, giải thoát tri kiến. Dùng cái từ mà một cái dịch giả nào đã dịch cái cuốn của Krishnamurti cực kỳ hay là giải thoát tri kiến. Đó. Thì khi đó mới là tụ thành. Cho nên xem chừng rằng con đường đi để rồi trở về. Trở về cái chân ngã, trở về cái là mình, trở về cái mình nguyên sơ. Cho nên dạo này thầy mới chế ra một cái từ mới. Nói thầy thì hơi mắc cỡ. Học trò của thầy chế ra một cái từ mới sau khi cái meme chữa lành chỉ cho những người giàu, chứ còn nghèo thì cắn răng mà chịu đựng. Thì cái từ chữa lành sau này nó bị thơ hóa quá rồi. Chữa lành lượng tử, chữa lành chuông xoay, chữa lành đủ thứ, cái gì cũng chữa lành hết. Thì thầy với học trò thầy cùng lập ra một cái chữ mới là phục nguyên. Phục nguyên. Tại nếu phục hồi nguyên vẹn ha, chứ không phải nguyên vẹn, phục hồi về nguyên bản, nguyên thủy. Tại vì nếu con người có Phật tính, có Thượng Đế tính, cái tốt đẹp nhất thì tiến trình nó phải là phục lại cái đó sau khi bị ô nhiễm bởi đời sống. Đó là tiến trình phục nguyên. Và vì cái sự xung đột giữa cái gọi là mình và những cái tha hóa làm cho con người tha hóa. Cái đó là một cái đề tài thú vị cực kỳ. Nếu với các bạn nào mà chưa yêu Karl Marx thì mới sinh nhật của Karl Marx thì hãy đọc lại cái phần Karl Marx nói về tha hóa đó. Cái đó cực kỳ hay và nó thích hợp với cái là mình.
với cái chủ đề là mình này. Thì phục nguyên là để trở về cái trạng thái nguyên sơ. Phật giáo thiền tông gọi là bản lai diện mục, hoặc là chân tâm, bản tánh, viết hoa, tất cả những cái thứ đó. Thì cái tiến trình đó là tiến trình phục nguyên, để đi xa, thật xa, tưởng là đã đạt tới cái đích kia, nhưng thực sự để trở về với chính mình, trọn vẹn với chính mình. Nhưng mà con đường đó không hứa hẹn bằng phẳng. Giống như thầy có chia sẻ là nó sẽ đau khổ vì nó sẽ có nhiều cái đấu tranh. Đấu tranh ở chỗ đó là chúng ta cứ thích cái thế giới theo ý của mình. Tại vì như thế này, em với thầy có thể có sự khác biệt, nhưng mà nếu chúng ta đối thoại và chúng ta cùng so sánh, thấy là có những ý tưởng tương đồng, cũng không vui vì có ý tưởng tương đồng. Có một số ý tưởng khác biệt, cũng không tức giận vì ý tưởng khác biệt. Thì so what? Thì nó đã là sao? Thì nó không nảy sinh mâu thuẫn. Đúng không ạ? Khi mình chấp thụ cái ý kiến của mình và mình hoàn toàn phủ nhận người kia, sự hiện hữu và ý nghĩa của người kia, thì nó dẫn tới mâu thuẫn. Và nếu chúng ta dùng bạo lực bằng lời nói, bằng hành động, hay thậm chí nguyên cả một cái guồng máy, thì khi đó xảy ra xung đột. Cho nên sự khác biệt không nhất thiết dẫn đến mâu thuẫn. Mâu thuẫn không nhất thiết xảy đến xung đột. Cho nên chúng ta chấp nhận sự khác biệt với nhau. Giáo dục quan trọng đó này. Ở trong giáo dục thì chắc chắn sự quan trọng. Nhưng mà làm sao để cho mỗi đứa trẻ nó trở thành có cái năng lực bao dung đối với tất cả cái sự khác biệt, nhưng vẫn tồn tại ý thức là có những cái yếu tố này nó có thể gây hại cho chính bản thân nó. Có những yếu tố này gây hại cho gia đình nó, cho sự sinh tồn, cho sự trưởng thành và cho sự siêu việt của chính nó. Khi nhận thấy cái đó thì nó vẫn biết, tạm dùng chữ là đấu tranh, nhưng vẫn biết cách sống hài hòa. Thì cái đó là một cái hành trình. Nói về đau khổ chẳng hạn, như phim ảnh cũng như truyện nói rất nhiều tới cái khía cạnh gọi là coming of age, tức là đạt một cái tuổi trưởng thành. Chúng ta thấy có những khi trẻ, không biết là Hùng có năng lực nhớ lại thời mà mình 4, 5, 6 tuổi không? Em có thể nhớ được khá nhiều đó. Thì chắc các bạn trẻ ngoài kia thì cũng nhớ tới điều đó, là mình á lý tưởng hóa cái cuộc sống này, đúng không? Mình thấy mọi chuyện trắng đen nó rõ ràng. Mình thấy bố mẹ mình là những vị thiên thần, lâu lâu cũng trở thành ác quỷ. Nhưng mà nói chung thì vẫn là thiên thần với mình. Vẫn là thiên thần. Và chúng ta thấy cái cuộc sống nó rất là đơn giản, và chúng ta cứ sống và vui vẻ hạnh phúc vậy. Nhưng tới một cái tuổi gọi là coming of age, chúng ta thấy rằng thế giới không như chúng ta nghĩ nữa. Bắt đầu cái thế giới cũ nó sụp đổ. Nó sụp đổ đầu tiên khi chúng ta thấy có thể ông bố chúng ta cũng có một số khuyết điểm, mẹ chúng ta cũng có một số khuyết điểm. Chúng ta thấy rằng một cái vấn đề nó có nhiều cái biến số ở trong đó, có nhiều khía cạnh trong đó, và màu xám là màu chủ đạo, mà có tới là 50 shades of gray, màu xám cũng phải có 50 màu trong đó nữa, chứ không phải chỉ trắng đen như cũ. Và đôi khi cái đó nó xảy ra với chúng ta quá mạnh mẽ, tức là những cái biến cố trong cuộc sống xảy ra quá đột ngột và với cái cường độ quá mạnh mẽ, khiến cho chúng ta bị bứng ra khỏi cái giấc mơ thuở nhi đồng, thảy vào cái thế giới hiện thực. Thật sự thế giới hiện thực vẫn như vậy là như vậy, nó không có gì khác cả. Chỉ có lúc đó chúng ta mới bắt đầu nhận ra. Nhưng mà nếu mà chúng ta cứ khăng khăng bám vào cái tư duy cũ, cái nhận thức cũ về cuộc sống á, thì chúng ta sẽ đau khổ. Và cái đó là tiến trình coming of age. Chúng ta tiến trình mà bước vào cái tuổi thiếu niên, bắt đầu nhận thấy là thế giới không phải chỉ màu hồng, mọi chuyện không phải trắng đen, vân vân. Cái đó chỉ là nhận thức của chúng ta, và chúng ta nô lệ vào đó, chứ còn thế giới nó vẫn như vậy mà. Bố mẹ chúng ta vẫn như vậy, có gì thay đổi đâu. Thì cái tiến trình đó phim ảnh nói rất là nhiều. Thầy còn nhớ chỉ một cái tác phẩm duy nhất là Mùa hè 42 chẳng hạn, Summer 42, cũng nói về cái đề tài đó. Rất nhiều, hình như Bắt trẻ đồng xanh, Catcher in the Rye, vân vân, cũng nói tới cái đề tài đó, là tiến trình để mà đến tuổi vậy. Nhưng sẽ có những cái đứa trẻ, và may mắn cho nó có thể là bố mẹ ngay từ nhỏ đã dạy cho nó cái cách tư duy rất là rộng mở,
nó không lý tưởng hóa nữa, thì nó đi vào cái giai đoạn đó rất là nhẹ nhàng. Nó bắt đầu thấy bố mình có những khuyết điểm, mẹ mình có những giới hạn. Thế giới không phải màu hồng, mà trong đó màu xanh, màu đỏ đủ cả, và kể cả màu xám, màu đen. Nhưng nó thoải mái, nó chấp nhận. Nhưng mà nó cũng không hòa tan vào trong đó để trở nên bị tha hóa hoàn toàn. Thì như vậy, cái vấn đề tiến trình trưởng thành là tiến trình để buông bỏ những khung nhận thức đã lỗi thời, lạc hậu và không còn thích hợp. Như vậy khung nhận thức thì đó là stereotype, là những khung nhận định thức ở đây kiến. thầy muốn dùng chữ schema. Những chữ schema. Và nó không phải chỉ là khung nhận thức mà nó còn khung cảm xúc. Yeah. Thí dụ như mình suy nghĩ tới chuyện đó, tự nhiên mình rùng mình, sợ hãi, thì nó những cái phản ứng bị quy định hay điều kiện hóa, chúng ta có thể nói đó là những cái khung cảm xúc. Và cái khái niệm này nó ở trong Hakomi, liệu pháp Hakomi để điều trị với các vấn đề tâm lý. Để em quay lại một cái câu hỏi mà em nghĩ rằng nó gợi mở, em cho rằng nó sẽ gợi mở hơn cái góc độ, góc nhìn của em, đó là chắc là phải bắt đầu từ cái chuyện rất là căn bản là hiểu mình. Đúng rồi. Thì thầy ơi, em rất là muốn nhờ thầy cái câu hỏi, đây một cái lời khuyên. Em luôn kết thúc education bằng cái câu hỏi khó nhất luôn, là xin thầy một lời khuyên cho những cái bạn trẻ, khán thính giả của education. Những bạn ấy có thể là nhiều khi cũng đang là 15, 18 tuổi thôi, hoặc là 18, 25, hoặc nếu mà chắc mà click vào cái chủ đề education này đến cái mùa thứ 4 á, thì chắc around khoảng 18, 35, em nghĩ vậy. Và hy vọng đợt này thì em rất hy vọng là có thêm những cái nhóm của 15, 18 nữa. Tại vì em nghĩ là nếu các em nó mà có nghe được sự chuẩn bị tốt hơn á, thì cái quá trình mà gọi là adolescence của các em nó sẽ tốt hơn. Thiếu niên để trưởng thành. Thì làm sao để hiểu mình thầy? Tiến trình là mình hay trở thành mình, nó không thể thiếu một cái phần gọi là hiểu mình. Hiểu mình nó sẽ dựa ở trên, đầu tiên là cái năng lực tự thức của mình. Tự thức tức là self-awareness, tự ý thức. Tự ý thức bất cứ lúc nào một cái cảm xúc, một cảm giác, một ý tưởng nó xuất hiện trên người của mình. Yeah. Và mình theo dõi nó để mình biết nó lúc nào nó biến mất, lúc nào nó ngưng, lúc nào nó chuyển biến như thế nào đó. Và thậm chí còn biết cả là vì có ý tưởng đó cho nên có một cái ý tưởng tiếp theo để chạy trốn, để khỏa lấp, để ngụy biện hay để chống đối với cái ý tưởng trước. Yeah. Thí dụ một buổi chiều, nói về hơi trừu tượng, vậy cần có thí dụ. Một buổi chiều các em cảm thấy cô đơn. Các em vừa cảm giác cô đơn thì các em thấy ngay một ý tưởng là muốn cầm cái điện thoại lên gọi một người bạn. Đó là cái ý tưởng đi kế tiếp. Hay là một hành vi có nhiều khi nó không xuất hiện với dạng ý tưởng, nhưng mà thật sự nó vẫn có ý tưởng đi kèm với đó, nằm tiềm tàng ẩn dưới nó. Thì xong rồi em là nghĩ rằng thôi, nói chuyện với nhỏ đó chán lắm, bây giờ lấy rượu ra uống. Lại nghĩ tới một ý tưởng là lấy rượu ra uống, rồi lại nghĩ tới hết tiền mua rượu rồi. Thì mình thấy được nguyên cả cái chuỗi và nó phản ứng lại với nhau như vậy. Rồi khi mà thấy hết tiền rồi thì lại cảm giác buồn bã hay là đau đớn khởi lên. Tức là từ cô đơn đi qua một chuỗi ý tưởng, nó phản ứng lẫn nhau kèm theo cái sự xuất hiện. Sau đó là cảm giác buồn bã, hay là đúng gọi là cảm xúc buồn bã và lo sợ. Thì cái đó, cái tiến trình mà thấy được cái đó là tự thức. Xong rồi mình thấy được đó, nguyên nhân, cái tương quan gọi là nhân quả giữa những cái chuyện đó với nhau. Mình thấy cô đơn liền, mình có phản ứng quen thuộc, mình gọi bạn bè. Cái đó rõ ràng mình bị điều kiện hóa. Tại vì mình nhớ lại những lần đi chơi vui vẻ rồi vân vân, cho nên mình muốn chạy trốn vào cái việc là có kết nối. Nhưng mà sau đó thì mình lại thấy chán nản, là tại vì cái lần cuối cùng nói chuyện
đi chơi là cảm giác có sự bất hòa nào đó, thí dụ mình quay qua rượu đó, thì thấy được cái tương quan ý nghĩa giữa những cái đó, và thấy tại sao tôi có cái động lực nhận thức đó, cái động lực dẫn tới cái cảm xúc đó và hành vi đó, thì là tự tri. Tức là self knowledge, là biết mình là hiểu mình đó. Các em có sau đó có thể bổ túc bằng những cái lý thuyết về tâm lý học, những tư duy triết học là chuyện đến sau. Những điều đầu tiên phải thấy cái tiến trình đó của mình thì mới thực sự giải thoát và là mình. Giải thoát là mình ở cái chỗ như thế nào? Thí dụ vừa có một ý tưởng nào đó, là bố vừa nói một câu nào đó, mẹ vừa nói một câu nào đó, mình xuất hiện một ý tưởng là bố nói sai rồi. Thí dụ vậy, cái câu đó có thể là đúng, nhưng mà mình lại phản bác, tự nhiên sinh ra một cảm giác sợ hãi. Rồi mình tự ngụy biện, không, bố thì đâu có được sai, lúc nào bố cũng đúng mà. Thì khi đó mình ý thức, xong rồi mình tự tri, mình thấy cái câu này nguyên do từ nhỏ tới lớn mình được bố mẹ dạy và sách vở dạy là bố mẹ không bao giờ sai cả. Thì tự nhiên khi đó mình ý thức là mình là nô lệ vào một cái quan niệm, và khiến quan niệm đó nó dẫn đến sự khác biệt và mâu thuẫn ở chỗ là gì? Là một mặt tôi thấy bố tôi nói sai trong chuyện này. Khi nói chuyện nói sai đây không phải là nói sai lúc nào nói sai, mà nói sai trong chuyện này. Nhưng mà mặt tôi bị cái kềm hãm là bố mẹ không bao giờ sai cả. Và hai cái đó nó nảy ra mâu thuẫn với nhau và đau khổ. Đau khổ nó xuất phát từ cái chuyện đó. Còn bây giờ mình nhìn thì nó chỉ là hai ý tưởng thôi. Bố nói ra chuyện đó sai, và mình có một cái quan niệm vậy, và mình biết cái xuất phát từ quan niệm này, mình có thể ứng xử như thế nào với hai cái đó. Nó chỉ là ý tưởng trong đầu thôi mà. Mà ý tưởng nói về bản chất nó là gì? Nó chỉ là xẹt điện giữa các neuron với nhau thôi mà. Mà neuron nó cũng giống như là cái lối mòn vậy đó. Trong một cái bãi cỏ hay khu rừng đi mãi thì nó thành đường thôi. Em xin phép chen một chút xíu thầy. Em xin phép chen một chút xíu, đó là thực ra là thầy rất là nhắc em có nói chuyện với cô Bùi Trân Phượng, thì thật ra là cũng có nói một cái tuệ em và cô cũng rất là có chủ đích khi nhắc đến cái kỷ niệm là thật ra là muốn mọi người nhìn nhận lại câu là cha mẹ yêu thương con cái vô điều kiện. Tại vì nếu cái đó là một cái mà nó được áp đặt cho là hiển nhiên đúng, thì một đứa trẻ nếu mà nó cảm thấy là ba mẹ nó yêu thương nó có điều kiện thì nó sẽ tạo ra rất là nhiều cái hệ quả. Thì đó là lý do mà em cũng rất là muộn, tại vì lý do em xin phép được chen với thầy coi cái cần phải nói về vấn đề này. Dạ. Khi mà nói rằng cha mẹ phải yêu thương con vô điều kiện, thì chắc chắn đứa trẻ nó sẽ thấy rằng đa số đều không yêu thương con vô điều kiện, và điều đó nó gây ra đau khổ. Nhưng mà ở đây có lẽ chúng ta đổi một chút, cha mẹ nên yêu thương con vô điều kiện. Vì cái tiến trình tâm lý đó cho thấy rằng nếu mà một người được sống trong cái gọi là yêu thương vô điều kiện, họ sẽ phát triển hài hòa, trưởng thành nhanh chóng, và tiến trình đó nó ổn định hơn. Và cái tiến trình phục nguyên hay là chữa lành đó, ở trong mỗi phòng tham vấn, trong mỗi khoảnh khắc, vẫn là nhà tham vấn chấp nhận thân chủ một cách vô điều kiện, hay là quan tâm tích cực vô điều kiện. Cho nên đầu tiên nó là một lý tưởng. Và khi một bạn trẻ thấy rằng đó là một lý tưởng, đó là một điều kiện tốt nhất, và thấy rằng bố mẹ không đáp ứng được điều đó không có nghĩa rằng là chúng ta đau khổ. Nó sẽ dẫn tới hệ quả đau khổ. Tại vì chính bản thân của chúng ta, bây giờ không kể các bạn trẻ, mà chính chúng ta, đôi khi chúng ta biết cái nó đúng mà chúng ta không làm được, thì làm sao chúng ta có thể bắt tha nhân? Trong trường hợp này là bố mẹ chưa biết đúng nữa. Có nhiều bố mẹ còn chưa biết đúng thì làm sao mà làm được như vậy. Nhưng mà nó là một cái tiến trình khá đau khổ. Đó là tiến trình gì? Lúc nhỏ nó giống như là tư duy theo kiểu trắng đen của cái tuổi nhỏ nhi đồng mà khi nãy mình nói tới. Bố mẹ phải như thế này, bố mẹ phải như thế kia, tôi phải thế này, tôi phải thế kia. Tới khi thấy tôi không như là tôi phải, bố mẹ không giống như những cái gì mình kỳ vọng mình phải, thì mình đâm ra đau khổ và sụp đổ. Như vậy tiến trình trưởng thành có lẽ cũng phải là một cái tiến trình để thấy cái sự đa dạng hóa. Nhưng mình nói khi nãy, sự đa dạng của thực tại, giữa trắng và đen nó phải có ít nhất là 50 màu xám ở giữa.
Tại vì chúng ta thấy có những người lớn tuổi mà họ tư duy rất là trắng đen. Và cái điều đó nó chỉ chứng tỏ cái sự thiếu trưởng thành trong nhận thức của họ mà thôi. Và đó là một cái gọi là cognitive distortion về tư duy sai lệch mà CBT, trường phái liệu pháp nhận thức và hành vi, đã cố hỗ trợ thân chủ vượt qua cái đó. Như vậy trưởng thành còn có nghĩa là thấy sự đa dạng và chấp nhận họ như là chính họ. Tại vì mỗi bố mẹ của chúng ta đều phát xuất từ những cái bối cảnh giáo dục, từ những cái giai đoạn lịch sử, từ những cái môi trường văn hóa đặc thù của họ. Và khi hai người sống chung với nhau, nội cái việc mà họ phải điều chỉnh để thích ứng với nhau, từ đó ra một cái khung chung cho cái gọi là gia đình của họ, nó đã rất là phức tạp rồi. Thì cái việc mà chúng ta muốn bố mẹ phải như thế này, phải như thế kia, phải chăng nó cũng chứng tỏ cái sự ấu trĩ, chưa trưởng thành của chúng ta, phải không ạ? Dạ. Đồng ý, nó là một lý tưởng và chúng ta thậm chí biết được những cái kết quả rất là tích cực của cái điều kiện lý tưởng đó. Nhưng mà cái thế giới này, kể cả những cái thế giới vật chất, nó không phải lý tưởng như chúng ta muốn. Và điều đó đi sâu hơn nữa, cái lý tưởng có phải chỉ tồn tại trong cái đầu óc của chúng ta mà thôi không? Cái tình trạng của thế giới là tình trạng không lý tưởng, của thực tại là tình trạng không lý tưởng. Nhưng mà khi chúng ta muốn áp đặt một cái luôn luôn là phải là lý tưởng như thế này, phải như thế kia, thì chính chúng ta đã gây cái sự đau khổ cho chúng ta rồi. Nhưng mà nói điều đó không có nghĩa là chấp nhận một cách thụ động đối với thực tại. Tôi ra đường, tôi thấy một người lớn đang ăn hiếp một cái đứa trẻ, tôi vẫn có thể đứng vào can thiệp nếu tôi có đủ sự can đảm. Tôi thấy một người nghèo bên kia đường đang xin ăn, nếu có tiền trong túi tôi vẫn cho. Cái điều đó vẫn có sự can thiệp của mình vào cái thế giới thực tại, chứ không phải nói rằng thực tại nó như vậy thôi, tôi để tự nhiên. Nếu vậy thì cuộc cách mạng của dân tộc chúng ta thoát Pháp chẳng hạn, này nọ, đấu tranh cho nền độc lập của dân tộc chúng ta hoàn toàn vô nghĩa hay sao? Đấu tranh cho một cái thế giới bình đẳng, nhân chủ hơn, nhân bản hơn là hoàn toàn vô nghĩa hay sao? Cho nên vẫn tiếp tục cải tạo thế giới duy tân hiện thực tại, nhưng vẫn thấy đó là con người. Yeah. Vẫn thấy đó với sự bất toàn của toàn thể thế giới, nó như là như vậy. Cho nên và chúng ta làm vì sự yêu thương. Người ta có thể đấu tranh làm một cuộc cách mạng vì sự căm thù, nhưng mà bản thân mỗi người chúng ta cố gắng thay đổi bố mẹ hay là hỗ trợ bố mẹ để họ hạnh phúc hơn, là vì không phải vì mình nữa, mà không phải cũng vì cái sự căm ghét của mình nữa, mà vì mình yêu thương bố mẹ và mình mong muốn bố mẹ hạnh phúc hơn. Nhưng nếu chưa làm được điều đó thì người ta nói yếu đừng ra gió. Tại vì chắc chắn ngoài kia cái con số có thể rất nhỏ, có thể rất nhiều, mình không có thống kê, nhưng mà chắc chắn có một số bố mẹ vì quá khổ đau, vì quá khứ của họ, vì điều kiện tài chính của họ hiện nay, vì giáo dục của họ, họ đã bạo hành con cái, bạo hành cả thể chất và tinh thần. Thì đối với những bố mẹ như vậy thì tôi vẫn nói là yếu đừng ra gió. Tức là đôi khi phải xa cách bố mẹ một khoảng thời gian để mình có thể trưởng thành, để mình có thể xây dựng cái khả năng gọi là resilience, tự phục hồi cảm xúc. Thì khi đó hãy quay lại. Chứ đừng có là tiếp tục sống trong một môi trường mà mình bị bạo hành liên tục để mình cứ bị kích hoạt. Đó. Nhưng mà tới đó thì cũng phải suy nghĩ, nếu mà trong hoàn cảnh đó phải suy nghĩ, bố mẹ đang làm điều đó có thực sự là bạo hành hay không đã? Hay bất cứ cái điều gì ông bà nói ra trái ý mình thì đều xem là bạo hành. Bất cứ điều gì mình không ưng ý thì cũng đều và gây cho mình sự bực tức, thì mình gọi sự bực tức đó là chấn thương. Thì cái đó là sự thái quá trong cái phản ứng lại với thế giới. Cho nên xem chừng rằng nó không có một cái lời khuyên, không có một con đường, không có một phương pháp nào đơn giản cả, ngoài cái việc tự thức và tự tri. Hãy biết chính mình. Biết chính mình là ai thì mới là mình được. Đó là em rất cảm ơn thầy đã dành cho Edutation hơn 60 phút hướng đạo. Không dám thông từ đó. Và em rất tin là cái buổi nói chuyện này nó sẽ đem lại rất là nhiều cái giá trị cho những người hữu duyên.
được xem những cái toàn nội dung của buổi chia sẻ của thầy, cũng như là những nội dung phái sinh. Một lần nữa em thay mặt ekip của Education, khán thính giả, cảm ơn thầy đã đồng ý dành thời gian đến đây chia sẻ với tụi em. Rất là biết ơn thầy. Thầy có thể chia sẻ một vài lời cuối với Dạ. thầy có xin phép được chia sẻ một vài cái lời cuối với khán giả của chương trình Education. Quả thật là một cái điều rất là mừng là chúng ta có những cái chương trình với những phương tiện kỹ thuật mà đem tới những cái chia sẻ của cá nhân tôi và của những cái bậc thức giả khác đến với các bạn. Có một điều đó, những cái chia sẻ của tôi hoàn toàn nó phát xuất từ một cái trải nghiệm đầy sai lầm. Tôi nói thành thật mà nói, đầy sai lầm và đầy khổ đau của cá nhân tôi từ năm 13 tuổi cho tới tận những, có thể nói 5-6 năm trước, và tới bây giờ vẫn tiếp tục đau khổ và tiếp tục sai lầm. Nhưng mà mong các bạn đừng sợ, cứ tiếp tục mà đi. Mình đừng sợ, mình không thể nào thông minh hơn mình trong mỗi thời điểm. Cứ suy nghĩ cặn kẽ lúc đó rồi hãy hành động. Và như vậy là đủ rồi. Nhìn lại thì mình sẽ thấy rằng ồ, sao thời gian đó mình ngu dốt có phải kém cỏi vậy. Rồi làm mình chùn bước trước những cái hành động ngay từ bây giờ. Cứ thẳng bước mà đi. Cố gắng làm sao để tự thức tự tri. Và đây là những cái chia sẻ của một ông già đã mang rất là nhiều sai lầm, nhiều và tiếp tục có những cái giới hạn. Nhưng mà tôi tha thiết thông cảm cái nỗi khổ đau của các bạn. Tại vì tôi nhớ câu thơ tôi làm năm tôi 18 tuổi là: cả đời ta vang tiếng cười điên loạn, giễu cợt người, ta xé nát lòng ta. Nó phải rất là đau khổ để mà bề ngoài cứ giễu cợt mọi chuyện, nhưng mà thật sự bên trong rất là đau đớn, điên loạn. Rồi, cảm ơn tất cả các bạn. Nếu là các bạn trẻ đang theo dõi chương trình này, cảm ơn Hùng. Và cảm ơn chương trình Education lẫn cái việc etc. Dạ, em rất cảm ơn thầy đã có một cái kết rất là tuyệt vời cho cái buổi nói chuyện này. Giống như thầy Phương ơi đừng sợ, Pi ơi đừng sợ, Hùng ơi đừng sợ, Phong ơi đừng sợ. Vâng, em rất cảm ơn thầy. Hy vọng chúng ta đã có những giây phút tận hưởng và chiêm nghiệm, và hy vọng mọi người có thể có cái sự kiên nhẫn mà chúng ta có thể xem trọn vẹn cái tập này, và cũng như xem chúng ta thêm vào đó chúng ta quay lại, chúng ta xem lại lần 2, lần 3. Biết đâu cái cảm nhận của chúng ta nó sẽ khác nhau, bởi vì những cái trải nghiệm chúng ta nó sẽ khác đi, vì không ai tắm 2 lần trên một dòng sông cả. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi và xin hẹn gặp lại.